Thu Thủy xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay, ngày 2 tháng 8 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Trước những sức ép liên hoàn từ Trung Quốc, hết chi mạnh tay cho lực lượng không quân, Đài Loan đã lập ngay chiến lược cho lục quân trên bộ. Mới đây nhất, Đài Loan tung thiết kế xe bọc thép mới tăng khả năng công phá. Trong lúc đó, tàu Trung Quốc bắt đầu tiến hành thực thi luật hải cảnh từng gây tranh cãi. Động thái đánh dấu sự tăng đô cho chiến lược bành trướng thế lực của Bắc Kinh, bất chấp phản đối từ các nước. Ở một diễn biến khác, khi khí hậu dần ấm lên, mỏ vàng Bắc Cực vừa là sang chiến, vừa là niềm hy vọng hợp tác cho Mỹ-Trung-Nga. Trở lại với cuộc giao tranh khốc liệt tại Afghanistan, chính quyền Afghanistan đã gồng mình cố chặn Taliban tấn công vào các thành phố trọng điểm. Đáng chú ý tại Myanmar, ASEAN nỗ lực tìm đặc phái viên để xoa dịu hỗn loạn ở nước này. Thống tướng Myanmar trở thành thủ tướng tạm quyền, dời lại bầu cử. Những thông tin nóng khác trên chính trường thế giới. Iran phản bác cáo buộc liên quan đến vụ tấn công tàu Israel ở Oman. Mỹ-Nga ăn miếng trả miếng với các lệnh siết chặt nhân sự. Ngoại trưởng Mỹ sắp họp 5 ngày với các nước Đông Nam Á, mục tiêu là gì? Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 2 tháng 8 ngay sau đây. Trong lúc Trung Quốc đang gia tăng những cuộc tập trận đổ bộ chiếm đảo, Cục Trang bị Vũ khí của Cơ quan Quốc phòng MND hôm thứ Bảy 31 tháng 7 đã thông báo về kế hoạch phát triển một phương tiện chiến đấu xe bọc thép mới, trang bị pháo 105 ly đáp ứng yêu cầu chiến đấu của lục quân. Trong báo cáo ngân sách năm 2020 của Văn phòng Kiểm toán Hòn đảo cho thấy, Bộ Tư lệnh Lục quân ban đầu đã chọn súng 120 ly cho xe bọc thép mới của mình. Tuy nhiên, sau khi thảo luận với đơn vị phát triển, khẩu 105 ly đã được chọn. Cục Vũ khí Đài Loan cho biết pháo 105 ly vẫn là loại pháo được sử dụng rộng rãi nhất cho xe bọc thép trên thế giới. Cục cho biết các phương tiện có súng 120 ly vẫn đang trong giai đoạn phát triển ở nhiều nước và chưa được sản xuất hàng loạt. Trước đó, vào tháng 3, MND tuyên bố rằng Viện Khoa học và Công nghệ Chung San đã mua 2 khẩu pháo xe tăng M68A2 từ Mỹ để nghiên cứu thiết kế của chúng như một phần trong quá trình nghiên cứu phát triển phương tiện chiến đấu. MND cho biết thêm, họ hy vọng loại xe bọc thép mới của mình sẽ có tính cơ động cao, trọng lượng nhẹ và có thể phản ứng nhanh với các sự cố. Từ đó, MND sẽ chỉ định các loại xe bọc thép mới này đến doanh trại chung để thực hiện các cuộc tấn công tuyến đầu và các nhiệm vụ chống thiết giáp. Nếu trong những ngày gần cuối tháng 7, phía Pháp tuyên bố sẽ khởi động một mạng lưới tuần duyên cùng các quốc gia trong khu vực ở Nam Thái Bình Dương để chống lại hành vi đánh bắt trái phép mà giới truyền thông cho là nhằm vào Trung Quốc, thì mới đây tờ Hoàn Cầu Thời báo cho biết 2 tàu tuần duyên Trung Quốc cũng đang được cảnh sát biển nước này CCG điều động từ Thượng Hải đến Bắc Thái Bình Dương để thực thi luật thủy hải sản. Theo CCG, 2 tàu sẽ có cuộc hành trình trên vùng biển ngoài khơi của Bắc Thái Bình Dương trong cuộc tuần tra kéo dài 31 ngày. Nhiệm vụ bao gồm truy quét việc đánh bắt bất hợp pháp và tiếp cận, kiểm tra các tàu cá bị nghi ngờ vi phạm. CCG cũng xác nhận đây là sứ mệnh hành trình đầu tiên của các tàu tuần duyên Trung Quốc trên vùng biển ở Bắc Thái Bình Dương kể từ khi luật bảo vệ bờ biển được thông qua vào năm nay. Được biết, luật bảo vệ bờ biển của Trung Quốc đã từng gây phẫn nộ cộng đồng quốc tế. Theo văn bản luật được công bố, lực lượng hải cảnh Trung Quốc được phép sử dụng mọi biện pháp cần thiết để ngăn ngừa hoặc ngăn chặn các mối đe dọa từ tàu nước ngoài, bao gồm cả sử dụng vũ khí tiêu diệt tàu nước ngoài. Bất chấp sự lên án của quốc tế, phía Trung Quốc cho rằng mục đích của tàu cảnh sát biển Trung Quốc chỉ là tăng cường giám sát các tàu đánh cá hoạt động trên vùng biển của Bắc Thái Bình Dương, hoàn toàn phù hợp với nghị quyết liên quan của Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc và Công ước về bảo tồn và quản lý nguồn lợi thủy hải sản ở Bắc Thái Bình Dương. CCG cho biết thêm rằng những sứ mệnh như vậy rất quan trọng để duy trì trật tự sản xuất và bảo vệ nghề cá tại nguyên biển của Trung Quốc. Cũng liên quan đến vấn đề quản lý đánh bắt cá, nhưng ở khu vực Bắc Băng Dương, nguồn tin từ Nikkei Asia cho biết Mỹ, Trung Quốc, Nhật Bản và Nga là một trong số các quốc gia có kế hoạch tiến hành nghiên cứu chung về vấn đề này để tiến tới thiết lập các quy tắc quốc tế. Theo Nikkei, đại diện của 9 quốc gia và Liên minh châu Âu đang có kế hoạch gặp nhau tại Hàn Quốc vào đầu năm tới để thảo luận về hạn ngạch đánh bắt cá dựa trên các hiệp ước tương tự ở những khu vực khác. Bộ quy tắc chung có thể có hiệu lực sớm nhất vào năm 2022. Đây sẽ là những quy định mở rộng dựa trên một thỏa thuận quốc tế cấm đánh bắt cá không được kiểm soát ở Bắc Cực đã có hiệu lực vào tháng 6. Tờ Nikkei nhận định rằng, việc Mỹ, Trung Quốc và Nga, ba nước có ảnh hưởng nhất trong khu vực, đều đã ký thỏa thuận này đã làm dấy lên hy vọng hợp tác quốc tế trong các dự án khác ở Bắc Cực. Hiện tượng ấm lên toàn cầu đã làm giảm độ phủ băng ở khu vực Bắc Cực tới 40% kể từ thế kỷ trước, khi các ngư trường tiềm năng mở rộng bắt buộc phải đưa ra các quy tắc để ngăn chặn việc đánh bắt không được kiểm soát.
Nghiên cứu chung của các nước nhằm mục đích theo dõi các loại cá ở Bắc Cực và mức độ có thể đánh bắt hiện tại. Nếu lượng cá được đánh giá là đủ, một quy tắc sẽ được ban hành để cho phép đánh bắt thương mại trong hạn ngạch đã định. Các thành viên khác bao gồm Canada, Đan Mạch, Na Uy, Iceland và Hàn Quốc sẽ thảo luận về việc thành lập một cơ quan quản lý các nguồn tài nguyên vào năm 2023-2024 để cho phép giám sát việc đánh bắt cá chưa được kiểm soát và giải quyết các tranh chấp về đánh bắt cá. Mục tiêu là triển khai vào năm 2023-2024. Hiện tại, các quốc gia đang cạnh tranh để khai thác các nguồn tài nguyên phong phú, bao gồm dầu mỏ, khí đốt tự nhiên và đất hiếm. Trung Quốc đã ban hành sách trắng đầu tiên về chính sách Bắc Cực vào năm 2018, công bố kế hoạch phát triển một tuyến đường biển được mệnh danh là con đường tơ lụa trên băng. Theo kế hoạch 5 năm, Trung Quốc cũng cho thấy ý định tăng cường phát triển tài nguyên. Trung Quốc đã lên kế hoạch cho một dự án khai thác đất hiếm ở Greenland, một động thái đã gây ra phản ứng dữ dội ở địa phương. Còn với Nga, quốc gia có lãnh thổ lớn nhất ở Bắc Cực đã khởi động một dự án khí đốt tự nhiên hóa lỏng ở bán đảo Yaman ở Siberia vào năm 2017. Ngoài ra, để mở thêm các tuyến đường biển, nước này cũng đang xây dựng các tàu phá băng quy mô lớn. Các cuộc tập trận lớn ở Bắc Cực của Nga vào mùa xuân cũng đã làm dấy lên cảnh báo trong giới chức Mỹ. Chuyển sang tình hình giao tranh căng thẳng tại Afghanistan, theo CNA, Chủ nhật hôm qua ngày 1 tháng 8, lực lượng chính phủ Afghanistan đã phải vật lộn chống lại các cuộc tấn công của phiến quân Taliban vào một số thành phố lớn khi quân nổi dậy đẩy mạnh một cuộc tấn công toàn quốc, bắn tên lửa vào một sân bay quan trọng ở phía nam trong đêm. Giao tranh đã gia tăng suốt nhiều tháng kể từ đầu tháng 5 khi các lực lượng Mỹ và NATO bắt đầu cuộc rút quân cuối cùng khỏi Afghanistan và hiện đã gần như hoàn tất. Sau khi chiếm được nhiều vùng lãnh thổ nông thôn và chiếm được các cửa khẩu biên giới quan trọng, Taliban hiện đã bắt đầu bao vây các thủ phủ của tỉnh. Các chuyến bay ra khỏi Kandahar, thành phố lớn thứ hai của Afghanistan, đã bị tạm dừng sau khi tên lửa tấn công sân bay vào thời điểm trước bình minh. Cảnh sát trưởng sân bay Masud Paston cho biết 2 tên lửa đã bắn trúng đường băng và việc sửa chữa đã được tiến hành để kịp cho các chuyến bay quay trở lại hoạt động. Được biết, sân bay này đóng vai trò quan trọng trong việc cung cấp sự hỗ trợ về hậu cần và không quân cần thiết để ngăn quân Taliban tràn qua thành phố, đồng thời cung cấp lực lượng yểm trợ trên không cho các khu vực rộng lớn ở miền nam Afghanistan. Tuy nhiên, theo CNA, lực lượng an ninh Afghanistan ngày càng dựa vào các cuộc không kích để đẩy lùi lực lượng dân quân khỏi các thành phố, bất chấp nguy cơ tấn công dân thường ở những khu vực đông dân cư. Ngoại trưởng các nước thành viên Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN sẽ có một cuộc gặp trực tuyến vào thứ Hai ngày 2 tháng 8, trong nỗ lực tìm ra một đặc phái viên tới Myanmar sau nhiều tháng đàm phán không tìm được sự đồng thuận. Các nhà ngoại giao của ASEAN nói rằng họ muốn chọn ra một đặc phái viên có nhiệm vụ chấm dứt bạo lực, thúc đẩy đối thoại giữa quân đội và các đối thủ của họ. Việc tìm kiếm một đặc phái viên bắt đầu vào tháng 4 khi các nhà lãnh đạo ASEAN đưa ra đồng thuận 5 điểm để giải quyết tình trạng hỗn loạn ở Myanmar kể từ sau khi quân đội lên nắm quyền. Liên Hiệp Quốc và Mỹ đều thúc giục ASEAN xúc tiến việc bổ nhiệm đặc phái viên trong những tuần gần đây. Tại Myanmar, quốc gia Đông Nam Á này không chỉ bị tàn phá bởi các cuộc biểu tình bạo lực và gia giảng, mà nền kinh tế cũng đang suy sụp khi mà số ca nhiễm coronavirus gia tăng đã khiến hệ thống y tế của Myanmar trở nên trầm trọng hơn. Điều này đã khiến cho cuộc khủng hoảng nhân đạo trong vài tháng qua trở nên tồi tệ hơn. Trong cuộc họp vào thứ Hai ngày 2 tháng 8, các nhà ngoại giao cho biết ASEAN cũng sẽ công bố đề xuất cung cấp viện trợ cho Myanmar, bao gồm hỗ trợ để chống lại đại dịch. Tổng tư lệnh quân đội Myanmar, Thống tướng Min Aung Hlaing vừa tuyên bố trở thành thủ tướng tạm quyền của Myanmar, đồng thời bổ nhiệm Phó Thống tướng So Win trở thành Phó Thủ tướng tạm quyền. Thông tin được truyền thông của chính quyền quân sự cho biết vào ngày 1 tháng 8, đúng 6 tháng sau cuộc đảo chính rúng động. Thống tướng Min Aung Hlaing suốt thời gian qua đã lãnh đạo Hội đồng điều hành nhà nước SAC, vốn được thành lập sau vụ chính biến và hiện đã chuyển đổi thành chính phủ tạm quyền. Ông Min Aung Hlaing phát biểu vào hôm Chủ nhật, để thực thi các nhiệm vụ của đất nước nhanh chóng, dễ dàng và hiệu quả hơn, Hội đồng điều hành đã được cải tổ. Thống tướng Myanmar cũng thay đổi lời cam kết về thực hiện bầu cử dân chủ. Theo đó, tình trạng khẩn cấp chỉ chấm dứt vào tháng 8 năm 2023 và sau đó mới tiến hành bầu cử, tức là chậm hơn 6 tháng so với lời hứa ban đầu của chính quyền quân sự. Mặt khác, ông Min Aung Hlaing nhấn mạnh, tôi đảm bảo sẽ thiết lập một cuộc tổng tuyển cử dựa trên dân chủ và thể chế liên bang. Ông Min Aung Hlaing cũng cho biết chính phủ tạm quyền sẵn sàng làm việc với bất kỳ đặc phái viên nào từ Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN. Được biết, ASEAN đang dẫn đầu nỗ lực ngoại giao để giải quyết khủng hoảng tại Myanmar khi quốc gia này không chỉ gặp biến cố chính trị mà còn bị thiên tai, dịch bệnh tấn công mạnh mẽ trong 2 tháng gần đây.
Trong một sự vụ đáng chú ý tuần này, tàu chở dầu của Israel đã bị tấn công ngoài khơi Oman vào đêm 29 tháng 7, khiến cho một thuyền trưởng người Romania và một nhân viên an ninh người Anh thiệt mạng. Mặc dù cuộc tấn công hiện vẫn chưa rõ nguyên nhân, nhưng cả Israel và phía Mỹ đều đổ lỗi cho Iran là nước đứng sau vụ việc lần này. Thế nhưng vào Chủ nhật ngày 1 tháng 8, Iran đã chính thức lên tiếng phủ nhận lời buộc tội. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran Saeed Khatibzadeh nói trong một cuộc họp báo hàng tuần rằng chính Israel đã tạo ra bất an, khủng bố và bạo lực. Những cáo buộc của Israel chỉ nhằm mục đích chuyển hướng sự chú ý khỏi sự thật và là những lời lẽ vô căn cứ. Lập tức, Thủ tướng Israel Naftali Bennett cáo buộc Iran cố trốn tránh trách nhiệm về vụ việc, đồng thời gọi sự phủ nhận của họ là hèn nhát. Ông Bennett còn lặp lại lời buộc tội của mình: "Tôi tuyên bố dứt khoát Iran là bên thực hiện vụ tấn công con tàu." Theo Reuters, cuộc tấn công hiện đang được phỏng đoán là do một máy bay không người lái gây ra, nhưng phải cần có thêm bằng chứng. Bên cạnh đó, cũng có vài quan điểm cho rằng con tàu đã gặp phải cướp biển hoặc một vụ tai nạn. Trong khi các nguồn tin tình báo của Mỹ và châu Âu vẫn khẳng định Iran là nghi phạm hàng đầu của họ trong vụ việc. Những tháng gần đây, Iran và Israel đã trao đổi cáo buộc thực hiện các cuộc tấn công vào tàu của nhau. Căng thẳng đã gia tăng ở khu vực vùng vịnh kể từ khi Hoa Kỳ tái áp dụng các biện pháp trừng phạt đối với Iran vào năm 2018, sau khi cựu Tổng thống Donald Trump đơn phương rút Washington khỏi thỏa thuận hạt nhân năm 2015 với Iran và một số cường quốc khác. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken sẽ họp trực tuyến với 10 bộ trưởng ngoại giao của các thành viên Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và một số quốc gia khác trong suốt 5 ngày liên tiếp tuần này. Thông tin vừa được một quan chức ngoại giao cấp cao Hoa Kỳ cho biết vào hôm 31 tháng 7 vừa qua. Ngoài ra, ông Blinken sẽ có cuộc họp riêng với các nước thuộc tiểu vùng hạ lưu sông Mekong như Myanmar, Campuchia, Lào, Việt Nam và Thái Lan. Quan chức ngoại giao Mỹ cho biết với hãng tin Reuters rằng, "Tôi nghĩ đây là sự thể hiện rõ ràng cam kết của Mỹ ở khu vực." Trong những năm gần đây, không phải lúc nào quan chức Mỹ cũng tham gia họp với ASEAN. Có thể thấy Washington ngày càng muốn xoay trục mạnh mẽ hơn về châu Á-Thái Bình Dương, đề cao hơn vai trò địa chiến lược quan trọng của Đông Nam Á. Khu vực có dân số hơn 600 triệu người và chứng kiến sự trỗi dậy mạnh mẽ của Trung Quốc, một vấn đề khiến cho Mỹ hết sức quan ngại. Gần đây, hàng loạt quan chức hàng đầu của chính phủ Mỹ đã đến thăm Đông Nam Á. Thứ trưởng Ngoại giao Wendy Sherman thăm Indonesia, Campuchia, Thái Lan vào tháng 5 và tháng 6. Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin vừa thăm Việt Nam và Philippines trong tuần qua. Phó Tổng thống Kamala Harris cũng dự kiến có chuyến công du đến Singapore và Việt Nam. Quan chức ngoại giao Mỹ đánh giá Washington đang cử các lãnh đạo đến thăm Đông Nam Á với tần suất có tính toán kỹ lưỡng để các nước không phải lo ngại rằng Mỹ chưa xem trọng đúng mức khu vực này. Bên cạnh đó, vị quan chức đánh giá các khoản hỗ trợ vaccine COVID-19 cho Đông Nam Á đã thay đổi hình ảnh của Mỹ trong mắt các nước khu vực. Tính tới giữa tuần sau, Mỹ sẽ quyên góp tổng cộng 23 triệu liều vaccine cho Đông Nam Á, giữa lúc dịch bệnh bùng phát mạnh ở nhiều quốc gia và tỷ lệ tiêm chủng còn thấp. Trước đó, Mỹ đã vận chuyển 3 triệu liều vaccine Moderna đến Việt Nam và gửi thêm vaccine tới các nước Đông Nam Á khác. Tuy nhiên, thỏa thuận của Mỹ vào tháng 3 với các thành viên Bộ Tứ Kim Cương là Nhật Bản, Úc và Ấn Độ về việc cung cấp 1 tỷ liều vaccine cho khu vực đang tạm thời bị đình trệ. Nguyên nhân do lệnh cấm xuất khẩu của Ấn Độ nhằm đảm bảo nhu cầu tạo miễn dịch đẩy lùi cơn sóng thần COVID-19 đã càn quét nước này. Bắt đầu từ ngày 1 tháng 8, Đại sứ quán Mỹ tại Nga sẽ giảm số lượng nhân sự xuống còn 120 người. Theo AP đưa tin, 182 nhân viên văn phòng, tài xế và nhà thầu người địa phương làm việc cho Đại sứ quán và các tổng lãnh sự quán Mỹ tại Nga đã bị buộc thôi việc do chính quyền Moscow ra lệnh cấm người Nga làm việc cho các đại sứ quán Mỹ và yêu cầu chấm dứt hợp đồng với các nhân viên không phải người Mỹ trước ngày 1 tháng 8. Đây là động thái nhằm đáp trả các lệnh trừng phạt chống Nga của Washington vào tháng 4. Trước đó, vào tháng 4, Washington đã trục xuất 10 nhà ngoại giao Nga, tuyên bố họ có quan hệ với các cơ quan tình báo Nga. Không những vậy, phía Hoa Kỳ còn đưa ra các lệnh trừng phạt Nga liên quan đến cáo buộc Nga can thiệp vào cuộc bầu cử tại Mỹ. Hiện tại, giới hạn tổng số biên chế cho cả cơ quan đại diện ngoại giao Nga tại Hoa Kỳ và cơ quan đại diện Hoa Kỳ tại Nga vẫn giữ nguyên là 455 người. Moscow đã nhiều lần nói với Washington rằng họ sẵn sàng tiếp nhận các nhà ngoại giao và nhân viên khác từ Washington. Tuy nhiên, như Đại sứ Nga tại Hoa Kỳ Anatoly Antonov cho biết vào tháng 7, phía Hoa Kỳ đã không nộp đơn yêu cầu thị thực ngoại giao nào cho đến nay. Sau khi Nga đưa ra lệnh cấm, Đại sứ quán Mỹ tại Moscow đã dừng dịch vụ lãnh sự thông thường. Từ tháng 5, cơ quan này chỉ xử lý đơn xin cấp visa vào Mỹ trong trường hợp khẩn cấp. Việc này đã gây ra nhiều khó khăn cho những người cần xin thị thực Mỹ tại Nga.
Trong cuộc điện đàm mới đây với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã cam kết Moscow sẽ tiếp tục hỗ trợ Ankara dập tắt các đám cháy rừng đang hoành hành ở nước này. Điện Kremlin hôm 31 tháng 7 cho biết cuộc điện đàm giữa hai nhà lãnh đạo cấp cao xoay quanh mục tiêu tìm ra giải pháp chống lại những thách thức mà thảm họa thiên nhiên đang gây ra. Trong đó, ông Vladimir Putin đã khẳng định Nga sẽ tiếp tục hỗ trợ toàn diện cho Thổ Nhĩ Kỳ, nhanh chóng dập tắt các đám cháy. Ông Recep Tayyip Erdogan đã bày tỏ lòng biết ơn vì sự hỗ trợ nhiệt thành từ phía Nga. Bên cạnh đó, hai tổng thống cũng trao đổi nhiều vấn đề cấp bách liên quan đến quan hệ hợp tác giữa hai nước. Trong đó, đôi bên đều đánh giá cao kết quả cuộc họp của Ủy ban Liên Chính phủ song phương được tổ chức gần đây. Điện Kremlin cho biết thêm, trong cuộc hội đàm, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ cũng cam kết chung tay thực hiện các thỏa thuận trong lĩnh vực thương mại, kinh tế, năng lượng và các lĩnh vực khác. Moscow và Ankara thống nhất sẽ nỗ lực duy trì mối quan hệ song phương bền chặt. Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp và xung đột chính trị leo thang, đầu tháng 8 này, hàng triệu người Mỹ có thể lâm vào tình cảnh vô gia cư khi lệnh cấm trục xuất trên toàn quốc hết hiệu lực. Với hàng tỷ đô la quỹ chính phủ dành ra để giúp những người đang thuê nhà ở tại Mỹ vẫn chưa được sử dụng, Tổng thống Joe Biden đã thúc giục Quốc hội gia hạn tạm hoãn lệnh cấm trục xuất dành cho người chủ nhà và người thuê nhà thêm 11 tháng. Tuy nhiên, trước đó, Tòa án tối cao đã đưa ra phán quyết ngăn cản Nhà Trắng thực hiện điều này. Các thành viên Đảng Cộng Hòa cũng không mấy ủng hộ nỗ lực gia hạn lệnh cấm trục xuất đến giữa tháng 10 của Đảng Dân Chủ. Hạ viện đã hoãn lại việc xem xét đề xuất này qua kỳ nghỉ hè. Trước động thái này, một số đảng viên Đảng Dân Chủ cánh tả đã đứng ở ngoài Điện Capitol cả đêm để phản đối và yêu cầu các đồng nghiệp gấp rút giải quyết vấn đề trên vì chỉ cần đồng hồ điểm sang ngày 1 tháng 8. Những cảnh tượng đau lòng sẽ xảy ra khắp đất Mỹ. Nhiều gia đình cùng với đồ đạc của họ vất vưởng bên đường mà không biết đi đâu về đâu. Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC lo ngại tình trạng vô gia cư sẽ làm đẩy nhanh số ca nhiễm coronavirus. Nhiều lĩnh vực ngừng hoạt động do Covid-19 khiến Mỹ mất đi khoảng 20 triệu việc làm trong thời gian qua. Mặc dù hơn một nửa trong số đó đã được phục hồi, nhưng nhiều gia đình vẫn xoay sở vất vả để trả tiền thuê nhà. Cục điều tra dân số cho biết trong số 51 triệu người thuê nhà được khảo sát, có 7,4 triệu người đóng trễ tiền thuê và gần một nửa trong số đó cho biết họ có nguy cơ bị đuổi ra khỏi nhà trong 2 tháng tới. Theo một nghiên cứu của Viện Gia đình Jain, gần 80% các hộ gia đình chậm trả tiền thuê nhà tính đến đầu tháng 7 đang sống ở các điểm nóng Covid-19. Ngay sau khi tiếp quản, chính quyền ông Biden đã nới lỏng các thủ tục giấy tờ và điều kiện cho người dân tham gia vào chương trình hỗ trợ thuê nhà khẩn cấp. Tổng thống Mỹ nhấn mạnh không có lý do gì để bất kỳ tiểu bang hoặc địa phương nào không tăng tốc cấp vốn cho chủ nhà và người thuê nhà đã bị thiệt hại trong đại dịch này. Tuy nhiên, Nhà Trắng vẫn khẳng định việc quản lý vẫn thuộc về các quan chức nhà nước và địa phương. Tại một vườn thú ở Indonesia, 2 chú hổ Sumatra có kết quả dương tính với Covid-19 vào giữa tháng 7 đã dần hồi phục lại. Chính quyền Jakarta cho biết trong một tuyên bố vào Chủ nhật ngày 1 tháng 8 rằng các nhà chức trách đang cố gắng tìm hiểu xem chúng bị nhiễm bệnh như thế nào. 2 chú hổ là Tino 9 tuổi và Hari 12 tuổi đã được xét nghiệm Covid-19 sau khi cả hai đều có các triệu chứng giống như cúm, khó thở và chán ăn. Các quan chức cho biết những con hổ đã trải qua khoảng 10 đến 12 ngày điều trị và đang dần có dấu hiệu hồi phục. Điều kỳ lạ là không ai trong số những người chăm sóc và công nhân tại vườn thú có kết quả dương tính với coronavirus trong khoảng thời gian những con vật bị nhiễm bệnh. Nói riêng về Indonesia, nơi đây đã trở thành tâm chấn Covid-19 ở Đông Nam Á, với số ca lây nhiễm tồi tệ nhất. Theo số liệu thống kê từ Reuters, đã có hơn 3,4 triệu ca nhiễm và hơn 94.000 ca tử vong kể từ khi bắt đầu đại dịch. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 2 tháng 8 trên kênh FBNC. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào lúc 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Thu Thủy xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.